Mô hình nuôi lương mới. Mến chào các bạn. Hôm nay mình lời đầu tiên cho mình cảm ơn các bạn đã có đăng ký kênh cũng như là xem cái video của mình trong suốt cái thời gian qua. Thì hôm nay mình cũng nhằm để trả lời một số câu hỏi của một số bạn đã gửi comment cho mình đó. Thì mình nói như thế này, có những trường hợp mà các bạn hỏi là tất cả những cái quá trình mình làm đều thành công hết phải không? Thật sự là mình chia sẻ với các bạn là không phải vậy đâu các bạn ơi. Mỗi một cái sự thành công nào nó cũng phải trả giá cả các bạn. Nó không như thế này thì nó như thế khác, đúng không? Nhưng mà từ những cái thất bại đó mà mình rút ra được những cái kinh nghiệm cho bản thân, cũng như nhằm để chia sẻ cho các bạn là một cái điều đáng quý nhất. Hôm nay thì mình chia sẻ với các bạn là cái vấn đề lương con ha các bạn, lương giống. Thì ở đây trong cái phòng ấp của mình đó thì gồm có hiện nay là 7 thao ha các bạn, 7 thao lương con. Thì trong đó là cái đợt mà mình ngắt đợt 2 đó, có nghĩa là đợt thứ nhất là mình có 3 thao mà mình đã chia sẻ cho một số bạn ở địa phương rồi. Hiện nay thì lương vẫn sống bình thường ha, và rất là tốt đó các bạn. Còn đợt thứ hai của mình đó là mình được từ khi vớt tới giờ là 7 thao. Nhưng mà cái thao thứ nhất của đợt thứ hai đó thì mình thấy rằng là nó rất là đạt, nó nở là khoảng 1.000 con nha, lương con đó các bạn. Đó là những cái quá trình mình thấy nó rất là đạt và mình rất là mừng đấy. Nhưng mà trong suốt thời gian mình nuôi nắng đến một tháng, đến gần một tháng ha, khoảng 27-28 ngày các bạn, bắt đầu nó làm việc mình và từ cái sơ sẩy đó cho đến hiện nay là mình còn một cái thao này nè các bạn. Đây, chỉ còn có 8 con thôi các bạn ơi. Mình cho các bạn xem cái thao này ha, 8 con này, các bạn đếm giùm mình ha, có phải 8 không các bạn? 8 con đây. Mà lương này là gần 2 tháng rồi các bạn ha, gần 2 tháng này. Mình qua cái sự thất bại đó mình cứu vãn lại trong một cái thao đó là được 8 con. Mà trước đó là nó nở gần 1.000 lần các bạn, 1.000 con đấy. Như vậy thì cái sự sơ sẩy đó là mình có chia sẻ với các bạn rồi, là vấn đề chỗ mà mình cho ăn men vi hóa với một cái loại kháng sinh mà hai cái nó làm vô hiệu hóa với nhau. Còn cái mẻ tiếp theo đó thì mình cho các bạn xem luôn. Ở đây thì nó hơi tối các bạn, là mình đã 1 tháng rồi các bạn. Đây và một mẻ mà mình chia ra thành 2 thao, các bạn nhìn thấy nó rất là đều luôn. Đây, với một thao bên đây nữa, đó là một mẻ chung ha các bạn. Đấy, mình chia ra tại vì nó nhiều quá rồi nó hơi to, cho nên mình không thể nào để chung được. Nó lớn như này các bạn, mình nhìn thấy không? Đây là con lương của bố mẹ là lương đồng đó các bạn. Mình đem về mình nuôi nấng nó tới bây giờ luôn. Thao này là gần 1 tháng rồi các bạn, 29 ngày ha, 29 ngày. Đây. Rồi. Còn những cái thao này nữa thì các bạn thấy nó rất là đạt luôn ở những phía sau. Đây. Cái này chắc cũng cỡ mười mấy ngày các bạn, trên 10 ngày nha. Đấy, qua những cái thất bại đó mà mình rút ra được cái kinh nghiệm cho bản thân, và mình cũng đã chia sẻ với các bạn trên cái YouTube này.
Cái này là cũng gần 10 ngày. Tại nó ở trong dây, nó dính trong dây, các bạn vũ gì nó không ra đâu, nó còn rất là nhiều trong dây. Mình cho các bạn xem là cái nhiều đợt, nhưng chỉ có một cái đợt này thôi nha. Đợt này là mình thất bại đó các bạn, là chỉ còn 8 con này. Còn thao dưới thì nó nhỏ hơn, và đặc biệt là cái thao mình đang ấp nè, các bạn thấy là trứng này thì tỷ lệ nở rất là cao ha các bạn. Các bạn nhìn thấy trứng nó đỏ ao như thế này nè, và có một số nở, một số thì đỏ, đó là các bạn thấy nó rất là đạt luôn. Nếu mà có một số bạn hỏi đó, nếu mà trứng mình đục thì sao, trong quá trình mình ấp á, thì mình cho các bạn biết luôn là trứng đục là nó hư các bạn. Và một số người ấp mà cái ván mà nó nổi lên phía trên á, là các bạn thấy nó rất là nguy hiểm nha. Tại vì một số trứng hư nó bể ra rồi thì nó sẽ nổi ván lên trên, mà khi các bạn sủi bọt, càng sủi bọt nó càng nổi ván nhiều hơn, và tỷ lệ ấp nở kiểu đó này nó rất là ít đó các bạn, nở rất là thấp. Nó còn đối với cái mẻ này thì cũng có thể 1.000 các bạn, gần 1.000 trứng, và có một số đã nở rồi nữa nè. Con lươn con mà nở ra mà nó chạy vòng như vậy là mới có con lươn mạnh ha các bạn ha. Còn lươn nở ra mà chỉ nằm không như thế này nó yếu đó, các bạn phải kiểm nghiệm xem. Nếu mà các bạn khỏ như thế này mà lươn con nó cứ nhốn nháo là con lươn rất là mạnh luôn nha. Cái này nó nở mới được khoảng 20% thôi đó, 20-30%, còn rất là nhiều trứng ở đây. Thì có thể trong vòng 1-2 ngày nữa nó nở hết luôn. Thì đây là cái mẻ thứ 7, mẻ thứ 7 của mình, mà của đợt 2 ha các bạn. Hiện nay thì mình đang bỏ cái chậu vào trong 3 cái bồn kia, và thêm 2 cái bồn trước nữa là mình được tổng số là 5 bồn lươn của mẹ đẻ. Thì chắc có thể đợt 3 mà mình sẽ thu trứng tiếp, và mình sẽ cho nở tiếp tục. Thì các bạn biết là trong cái con lươn đó, một số bạn hỏi mình vậy chứ ấp trứng như vậy mình có thay nước hay không. Thì mình cho các bạn biết luôn là cái quá trình mình ấp mình vẫn thay nước ha. Nhưng mà các bạn phải xem nữa, cái lượng nước mà mình ấp như thế này nó có biểu hiện gì hay không. Nếu mà các bạn thấy nó có vấn đề, tất nhiên là một là nó hơi đục, cái thứ hai nữa là nó nổi ván, cái thứ ba nữa là mà mình thấy con lươn con mà nó không được ổn định, có nghĩa là qua cái con mắt của mình nhìn cảm nhận được đó các bạn, là mình phải thay liền, mình phải thay nước liền. Và cách thay nước thì mình cũng có chia sẻ trên cái video cho các bạn xem rồi. Tuy nhiên thì có một số bạn thì người ta ấp bằng cái quặng thì nó rất dễ, con nào nở trước thì người ta vớt ra, còn mình ấp thao thì mình phải theo cái nghề truyền thống, cái quá trình ấp truyền thống. Nhưng mà các bạn thấy là làm gì cũng vậy, nó có cái kinh nghiệm thì nó bao giờ nó cũng hay hơn các bạn ơi. Qua những cái thất bại như thế này thì mình mới rút ra được cái kinh nghiệm cho bản thân, và đồng thời chia sẻ với các bạn trên cái YouTube, đặc biệt là trên kênh của mô hình nuôi lươn mới của mình. Sẵn đây mình cũng bật mí với các bạn một cái vấn đề luôn, đó là mình mới làm xong hai cái bồn mini để dự trữ trùng chỉ các bạn. Thì cái này là hệ thống này là hệ thống mà nước chảy giọt ha các bạn, thì mình cũng nghiên cứu trên mạng thôi. Trùng chỉ thì mình mua, mình trữ lại nè các bạn thấy nè. Đây là cái tầng trên ha, mình vừa cho nhỏ giọt nước mà vừa xài sụp oxy luôn. Đây ở tầng dưới các bạn. Đây, vừa nhỏ giọt ha, rồi vừa sụp oxy. Đó, mình làm hai thứ như vậy. Còn cái nước này thì nó rút lên và nó thải xuống qua một cái dàn lọc bằng gỗ, bằng cái gỗ và mút ha các bạn.
Đó thì đây là cái chữ trùng chỉ mini của mình. Thì mục đích mình để nuôi những cái con mà mới nở ra thôi. Rồi mình cũng có cái hướng luôn mình sẽ tập cho nó ăn bột từ khi nở ra luôn các bạn, vẫn được ha. Mình thấy là mình có tập cho một cái bầy này nè, bầy này nó cũng đang ăn bột. Nó nhỏ như thế này nè mà mình cho ăn bột luôn nè. Mình thấy nó cũng ăn nha các bạn, nhưng mà một cử sáng mình cho ăn bột, cái cử trưa mình cho ăn trùng chỉ, chiều mình cho ăn bột. Có nghĩa là mình sợ mấy con mà nó bị rớt đó các bạn, có nghĩa là nó không ăn rồi nó nhỏ lại á, thì mình cho nó ăn vậy để mà mình phục hồi mấy con nhỏ hơn mà nó chưa biết ăn bột, để nó ăn nó theo kịp những cái con kia. Mà mình cho ăn bột thì nó cũng ăn mạnh lắm. Để video sau mình sẽ quay cái mà con lươn nhỏ này nè, lươn nhỏ này ăn bột cho các bạn xem nha. Nó ăn cũng khá mạnh đó các bạn. Đây lươn bơi lớn này mình cho ăn bột rồi nè. Còn nếu như bạn nào kỹ thì vẫn cho ăn trùng chỉ ha, vẫn được đó các bạn. Rồi thì đó là một số ý mình cũng vừa tâm sự mà vừa chia sẻ với các bạn. Mong rằng các bạn đồng tình với mình và phối hợp cùng nhau để mà mình nuôi được cái lươn con để tự phục vụ cho bản thân thôi, chứ chưa nghĩ tới vấn đề buôn bán gì đâu các bạn. Mình làm được cái lươn giống này nè, mình cho sinh sản mà có được lươn giống này nè, thì mình sẽ để lại nuôi các bạn, nuôi mình bán thịt. Đó là cái mơ ước của mình. Còn số lượng nhiều hơn nữa thì mình sẽ chia cho một số bạn để mà mình cùng nhau mình nuôi. Làm sao mà mình đạt được cái thành quả thành công, đó mới là cái mơ ước cuối cùng của mình. Rồi dần dần mình sẽ phát triển thêm đó các bạn. Nếu như mình thấy nó ổn, mình sẽ làm thêm và mô hình của mình sẽ ngày càng phát triển hơn. Thì các bạn thấy cái video có hữu ích thì các bạn nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có cái động lực để làm tiếp những cái video khác nữa, cùng chia sẻ với các bạn trên kênh YouTube. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn các bạn video sau, mình sẽ chia sẻ những cái kinh nghiệm mà mình có được cùng với các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.